Xin kính chào quý khách, tôi là Kim Ngân, tư vấn bán hàng công ty Toyota Hà Đông. Nhằm mục đích tri ân khách hàng và mong muốn mang lại cho quý khách hàng những giá trị và dịch vụ hoàn hảo nhất, Toyota Hà Đông hân hạnh mang đến cho quý vị khách hàng và gia đình chương trình tuần lễ trưng bày và sửa chữa lưu động xe Toyota tại thành phố Sơn La. Đến với chương trình, quý khách hàng và gia đình sẽ có cơ hội tốt nhất để lựa chọn một chiếc Toyota chất lượng, an toàn, thông minh, tiết kiệm nhiên liệu để dành cho những kế hoạch, những hành trình cùng gia đình. Hơn nữa, quý khách còn có cơ hội nhận được những phần quà và những ưu đãi đặc biệt. Ngoài ra, tại chương trình, quý khách sẽ có cơ hội trải nghiệm các dòng sản phẩm mới nhất của Toyota bao gồm Innova, Hilux, Wigo, Altis, đặc biệt là dòng xe Toyota Vios với những thay đổi đột phá tiêu chuẩn an toàn 5 sao. Thời gian từ 8 giờ đến 17 giờ ngày 18 đến 21 tháng 4 năm 2019 tại địa điểm tòa nhà Cosama, công ty cổ phần cơ khí Sơn La, km 10 phường Trường Sinh, thành phố Sơn La. Đến với chương trình sửa chữa lưu động xe Toyota, quý khách sẽ được kiểm tra xe miễn phí, có quà tặng hấp dẫn cho khách hàng đến làm dịch vụ, đặc biệt tiếp nhận sửa chữa các xe làm sơn gò. Thời gian từ 8 giờ đến 17 giờ ngày 18 đến 21 tháng 4 năm 2019, địa điểm tại công ty cổ phần cơ khí Sơn La, km 11 phường Trường Sinh, thành phố Sơn La, cạnh cây xăng cơ khí. Để tham gia sự kiện, quý khách vui lòng làm theo các cách sau. Cách 1, comment họ, tên, số điện thoại. Cách 2, click vào nút đăng ký. Cách 3, gọi điện đến hotline đăng ký lái thử 097 802 5858 hoặc số điện thoại đặt hẹn dịch vụ sửa chữa lưu động 098 361 3579. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý khách.